Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay trong lúc Thiên Nhật Tuyết định phóng ra một đòn nhất kích tất sát, hòng hủy diệt Đường Tam, thì Hải Thần đã kịp thời xuất hiện. Lúc này, đối diện với Thiên Nhật Tuyết, tuy chỉ là một ý niệm còn sót lại, nhưng lợi dụng địa thế ở gần biển để kêu gọi sức mạnh của đại hải, Hải Thần đã hiện thân cứu Đường Tam khỏi sự nguy hiểm chí mạng trong gang tấc. Thiên Nhật Tuyết dù sao cũng chỉ là vừa mới thành thần, các kỹ năng của Thiên Sứ Thần nàng còn chưa có sử dụng thành thạo. Đối với chuyện này, Hải Thần vẫn rất có tự tin, rất nhanh cuộc chiến giữa hai vị thần lần nữa diễn ra. Đến tam do kích huyễn hóa ra liên tiếp mấy động tác, Hải Thần ngay lập tức phóng về phía Thiên Nhật Tuyết, mà ở trước mặt ông, hậu nhân của Thiên Sứ Thần cũng đã cầm sẵn Thiên Sứ Thanh Kiếm trong tay, tùy thời đón đỡ. Khi hai cỗ lực cùng nhau va chạm giữa không trung, không gian như muốn xé rách, đất đá trong phạm vi trăm dặm đều nổ tung. Phía dưới, Đường Tam lẽ ra phải mau chóng rời khỏi, nhưng hắn chọn ở lại quan sát trận đấu giữa hai vị thần. Lần đầu tiên nhìn Hải Thần sử dụng vô địch phong ba, lúc đó Đường Tam còn chưa có lĩnh hội được thần kỹ này. Nhưng lần này lại bất đồng, hiện tại hắn đang tập trung tinh thần theo dõi, hắn phát hiện ra được rất nhiều kỹ xảo của vô địch phong ba, càng phát hiện ra trước giờ mình đã sai lầm. Trong đó, sai lầm lớn nhất chính là chính mình chưa có thật sự cùng với Hải Thần tam xoa kích hòa hợp thành một thể. Từ cảm giác bên ngoài, năng lượng ba động của Thiên Nhật Tuyết đều phải mạnh hơn rất nhiều so với một tia thần niệm còn sót lại của Hải Thần. Nhưng mà, ngay khi công kích của nàng mang theo Thái Dương chân hỏa va chạm với vô địch phong ba, chiến đạo công kích kia lại trong nháy mắt tiêu biến thành hư không. Đang khi Thiên Nhật Tuyết chuẩn bị phát động công kích lần nữa, đem thân ảnh trước mắt hoàn toàn hủy diệt đi, đột nhiên trong mắt nàng toát ra vẻ hoảng sợ. Hải Thần tam xoa kích một lần nữa sáng lên, cùng với thân hình của Hải Thần đồng thời biến thành một màu lam thuần túy, không gian xung quanh cũng được bao phủ trong sắc xanh của biển cả. Ngay khi đại kích của Hải Thần phóng ra, Thiên Nhật Tuyết chỉ có thể đem 6 cánh úp lại, che chắn thân thể mình, bởi dưới sức mạnh to lớn của đại hải, nàng đã bị đánh bay xuống lòng đất. Lúc này thì năng lượng của Hải Thần cũng hết, trả lại tam xoa kích cho Đường Tam, ông cũng biến mất. Khó khăn sau này của Đường Tam e rằng hắn chỉ có thể tự mình đối mặt. Rất nhanh tụ họp với đồng bạn, nhóm thất quái ngồi trên lưng ma hồn đại bạch sa tiến ra ngoài khơi, mục tiêu của bọn họ chính là ma kình hải vực. Ngay sau khi 7 người Đường Tam tiến vào trong biển rộng, khoảng không đầy 1 phút thời gian, Thiên Nhật Tuyết đã xuất hiện ở bờ biển. Thần niệm nàng để lại trên người đối phương đã bị Hải Thần chặt đứt, bởi vậy nàng không thể phát hiện ra được vị trí của hắn. Tâm tình dần dần bình tĩnh lại, thần niệm Thiên Sứ Chi Thần chậm rãi xoay quanh thân thể Thiên Nhật Tuyết, quang mang kim sắc cùng với thanh âm của Thiên Nhật Tuyết rót vào trong nước biển. Đường Tam, sau khi ngươi thành Hải Thần, chúng ta sẽ đấu lại một trận đường hoàng xem thế nào, để xem là Hải Thần ngươi lợi hại hay là Thiên Sứ Chi Thần ta càng cường đại hơn, ta sẽ ở đây chờ ngươi. Trên lưng ma hồn đại bạch sư, Đường Tam thêm mấy chuyện kể lại tường tận cho cả đám. Khi biết Thiên Nhật Tuyết thành thần, bọn họ vô cùng thất kinh. Vốn giết đám lục quái còn sợ rằng nếu lúc này Thiên Nhật Tuyết gia nhập chiến tuyến ở Gia Lăng Quan sẽ một đường quét sạch Thiên Đấu Đế Quốc, thì khi nghe được thanh âm vừa rồi của nàng truyền khắp ngàn dặm đại hải, bọn họ cũng an tâm hơn. Ngồi trên lưng Tiểu Bạch và tộc nhân của nàng suốt 3 ngày, Đường Tam và đồng bạn đã tiến vào phạm vi của ma kình hải vực. Đúng lúc này, mặt nước bỗng nhiên sao động mãnh liệt, một âm thanh từ trong mặt biển vang lên, giống như gào rít: ai dám xâm phạm lãnh thổ của ta? Quang mang nhàn nhạt lóe lên, trên mặt Đường Tam toát lên một tia năng lượng dao động mạnh mẽ, Lam Ngân Bá Hoàng Thương cơ hồ trong nháy mắt phóng thẳng vào trong biển rộng, chỉ để lại trên mặt biển một vệt sáng màu vàng nhạt. Ngay sau đó, một cỗ thân thể khổng lồ cùng lúc nổi lên mặt biển, cái đuôi của nó đập mạnh trên mặt nước, nhìn qua cũng là cực kỳ khủng bố. Một con mắt còn lại lạnh lùng nhìn về phía Đường Tam đang bay trên không trung. Đường Tam trong lòng trầm xuống, sự công kích khi nãy của Lam Ngân Bá Hoàng Thương cũng không có chút xíu tác dụng gì với nó, thậm chí còn không đủ để Thâm Hải Ma Kình Vương phải để tâm phát động kỹ năng chống đỡ. Thâm Hải Ma Kình rất nhanh đã nhận ra Đường Tam chính là hậu nhân của Hải Thần, nếu như có thể hấp thu nhân loại này, như vậy nó nhất định có thể tiến hóa thành yêu thần. Thâm Hải Ma Kình Vương bỗng hóa thành một thân ảnh giống người y đúc, khuôn mặt hung ác của nó nở một nụ cười, tiếng cười cực kỳ khó nghe, âm thanh giống như là một khối nham thạch khổng lồ đang bị nghiền nát vậy. Đối với việc Thâm Hải Ma Kình Vương hóa hình, Đường Tam cũng không ngạc nhiên, Tiểu Bạch còn có thể, nó lý nào lại không có khả năng này. Lần trước nó cũng không có mở miệng, khẳng định chính là do cảm thấy năng lực của Đường Tam căn bản không đủ để có tư cách cùng nó nói chuyện. Đường Tam hừ lạnh một tiếng quát lớn: ta đây muốn thử xem là ngươi gấp thu ta hay là ta hủy diệt ngươi đây. Ngay sau đó một cuộc chiến liền nổ ra. Đến đây thì cũng hết tập 254 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.